Sắp tới mùa mưa rồi. Mùa mưa là cái mùa mà buồn nhất trong các mùa luôn. Ngồi nhìn mưa mà buồn thối ruột, không biết làm gì hết trơn. Khi mà không biết làm gì thì mình nghĩ tới cái gì đó chính là ăn. Mà ăn cái gì cho nó đỡ ngán đây? Ngán thịt ngán cá quá trời rồi thì chỉ có ăn nấm thôi. Một loại thức ăn thần kỳ dành cho những người biếng ăn, chán ăn, không thèm ăn thì cũng ăn được luôn. Lâu lâu ăn lại cái chén súp nấm này, tao nói nó đã, nó ấm cái bụng gì đâu luôn. Mà bữa nay trúng cái ngày làm biếng nữa, nấu cái nồi súp trong 1 phút 30 giây luôn. Để bữa sau chỉ cho cách nấu nha.